Сейчас я хочу представить вам нашего партнера, доктора Лу Тао. Это генеральный директор Hanergy Glory. И прошу на сцену. Bây giờ tôi muốn giới thiệu cho các bạn tiến sĩ Lu Tao đến từ Trung Quốc, là lãnh đạo, là giám đốc của Hanergy Group từ Trung Quốc đến. Good afternoon, everyone. It's a very honor to be here. Xin chào. I am the CEO of Hanergy Glory, and we do solar. And we have been working with Victor and ASPP for a long time to offer unplugged solution on all kinds of electric vehicles. Vâng, xin chào mừng tất cả các quý vị anh chị đã đến với hội thảo ngày hôm nay ạ. Vâng, tôi xin giới thiệu một chút. Tôi là giáo sư Tao, thì tôi có là CEO của công ty về năng lượng, và tôi thì cũng đã hợp tác rất là lâu với ông Victor cũng như là đối tác của chúng tôi làm về các cái giải pháp năng lượng xanh mà không cần cắm điện ạ. So basically what we're trying to do is to cut all those sockets so people in the future who are driving electric vehicles do not need to plug it in on the wall for charging any longer. Vâng, cái mục tiêu của công ty chúng tôi đó là chúng tôi cung cấp các cái giải pháp về phương tiện giao thông mà làm sao mà để quý vị anh chị sử dụng cái phương tiện giao thông đó mà anh chị không cần phải cắm sạc ạ. Thank you. Come on. So basically how we do this, and this is what the mission of our company, and then when an e-vehicle can run for a limited mileage under the sunshine, it can be charged by sunlight by itself. Vâng, thưa anh chị, tại sao mà những cái phương tiện giao thông của chúng tôi chạy lại có thể là gần như là không phải cắm điện ạ? Đó là nó hoạt động trên cái nguyên lý này ạ. Thứ nhất đó là khi mà cái xe của chúng ta chạy ạ, thì chúng ta sẽ có các cái tấm pin mặt trời, và mặt trời mà xe chúng ta chạy với một số các cái km nhất định ấy, thì khi nó vừa chạy thì là nó vừa tự sạc điện bằng cái năng lượng mặt trời luôn ạ. Do đó là chúng ta không cần phải cắm ạ. And also most important thing is you have a very good motor that consumes the energy very efficiently. Và ngoài ra thì chúng ta có một cái động cơ, cái mô tô rất là tốt để nó chuyển hóa cái năng lượng mặt trời thành điện để cho xe của chúng ta chạy ạ. We have worked with ASPP on this golf course. This golf course, if you are running for like 15 kilometers every day, playing 2 golf games every day, it does not need to charge forever. Vâng, và chúng tôi thì cũng đã hợp tác với bên công ty ASPP trong một thời gian khá lâu rồi. Và đây là cái dự án mà chúng tôi làm, đó là cái xe chạy trên sân golf ạ. Giả sử cái xe chạy trên sân golf này là một ngày mà nó chỉ chạy có 15 cây thôi, thì nó không cần bao giờ phải cắm điện để sạc ạ. Yeah. And for this boat, in Bangkok, Thailand, and we have changed that into solar and with ASPP motor. People can drive this boat for like 20 kilometers a day. This is basically what they consume every day. It does not need to charge forever. Vâng, và dự án thứ hai đó là cái dự án mà chúng ta vừa được biết đến, vừa được giới thiệu, đó là cái dự án về cái con thuyền, các cái con thuyền chạy trên chợ nổi ở Thái Lan ấy ạ. Thì chúng tôi cũng có sử dụng cái động cơ, cái mô tô của ASPP. Thì khi mà cái con thuyền này nó chạy ạ, thì nó sẽ lấy cái năng lượng mặt trời và cái motor này nó sẽ chuyển thành điện. Do đó là nó không cần phải cắm sạc, cắm xiếc gì hết ạ. Nó có thể chạy mãi luôn như thế, miễn là có cái ánh nắng năng lượng mặt trời đấy ạ. If they travel further than 20 kilometers, or if there is a rainy or cloudy day where there's no sunshine, they always can charge using the regular way. Vâng, và nếu mà giả sử như là ngày hôm đấy mà trời nó có mây chẳng hạn, chúng ta không có đủ ánh nắng chẳng hạn, hoặc là cái con thuyền này của chúng ta nó chạy trên tầm khoảng là hơn 20 cây một ngày ạ, thì chúng ta vẫn có một cái lựa chọn nữa là chúng ta có thể sạc. Tức là nó có thể cho phép chúng ta thứ nhất là sử dụng năng lượng mặt trời, và thứ hai là có thể sạc trong cái trường hợp cần thiết ạ, chứ không phải là nó chỉ có mình cái việc là lấy năng lượng mặt trời trực tiếp đâu. Thank you. This is what we have done before. I'm going to show you. This is what we have done before with Aston Martin. We have our flexible solar on the top of this racer of Aston Martin. Vâng, và đây là một cái siêu xe Aston Martin rất là nổi tiếng. Thì vào năm 2004 thì chúng tôi cũng đã lắp các cái tấm phim
mặt trời để chuyển hóa cái năng lượng mặt trời thành điện cho cái con xe đua Aston Martin này ạ. Right. And other than that, we have our own car that is launched in 2016 in Beijing. We designed this car with the top designer, and all cover it is solar. So this car can run forever, exposing to the sunshine. Vâng, và công ty của chúng tôi, công ty Hanergy của chúng tôi thì vào năm 2016 thì chúng tôi cũng đã cho ra một cái phiên bản xe. Và cái phiên bản xe này khi chúng tôi thiết kế ấy, thì tất cả cái mui trước của nó đều là các cái tấm pin năng lượng mặt trời để có thể hấp thụ ánh nắng mặt trời và chuyển hóa nó thành điện ạ. Do đó là cái xe này là không cần phải sạc ạ. Yeah, we have 4 cars. I'm going to show you just in pictures. Chúng tôi thì có 4 mẫu xe tất cả. Tôi sẽ giới thiệu với các anh chị về các cái mẫu xe này ạ. Yeah, they do not need to charge if they run for 20 kilometers a day. Nếu mà chúng ta chỉ đi tầm khoảng 20 cây một ngày thì chúng ta không cần bao giờ phải sạc luôn ạ, vì mình vừa chạy thì là nó vừa tự nạp năng lượng mặt trời rồi ạ. This is what the future cars will look like. Đây là cái dòng xe của tương lai ạ, vì bây giờ ai cũng muốn bảo vệ môi trường và cái vấn đề môi trường đặt lên rất cao đúng không ạ? Yeah. From 2017, that we started with the low-speed electric vehicles. Vào năm 2017 thì chúng tôi cũng đã bắt đầu cái dự án của chúng tôi sản xuất các cái phương tiện tốc độ chậm ạ. Yeah. This is a DHL. Thank you. This is the DHL tricycle, and these are those tricycles that are sending packages like a Grab here. Và đây là chúng ta tưởng tượng như đây là những cái xe 3 bánh ạ. Những cái xe 3 bánh này thì dùng để vận chuyển, cũng sử dụng cái tấm pin mặt trời như của chúng tôi ạ. Right. And this is the delivery package bicycle that sends the package to your home, and we install solar on it, and then it was not charged for 79 days on its working condition. Đây là một cái mẫu xe mà sử dụng để vận chuyển, tức là người ta giao hàng đấy, delivery đấy ạ. Thì cái mẫu xe này của chúng tôi ấy, tại Bắc Kinh ấy, chúng tôi đã sử dụng được trong 79 ngày mà không cần phải sạc ạ. Đây là một con số khá kỷ lục đúng không ạ? Yeah, the theory is like you have $100 in your pocket in the morning, and you use 20, but you earn 30, and then by 6 o'clock you have 110 back in your pocket again. It goes on and on and on. It's similar to the battery. Để tôi lấy một cái ví dụ như này để cho anh chị dễ hiểu. Tôi lấy ví dụ như là anh chị có một túi tiền là 100 đô trong túi. Các anh chị đi làm, trong cái ngày anh chị đi làm đấy thì anh chị ví dụ như là anh chị phải mua đồ ăn này, anh chị khát nước, anh chị mua cốc nước chẳng hạn, thì anh chị tiêu hết tầm khoảng 30 đô đúng không ạ? Tiêu hết tầm khoảng 30 đô, nhưng mà trong cái ngày đi làm đấy thì anh chị lại tạo ra một cái giá trị có thể là 30 đô hoặc là 20 đô đúng không ạ? Thì nó lại vẫn là 100 đô đấy đúng không ạ? Tương tự như cái xe này, tức là khi chúng ta đi thì nó tiêu hao năng lượng, nhưng mà đồng thời lúc đó đi thì nó lại sạc luôn với cả cái năng lượng mặt trời ạ. And this is the golf cart we have done, and it will run for like 15 kilometers a day for 10 days, and by the end of the 10 days, we have to run 150 kilometers to run out of the battery. So theoretically, it does not need to charge forever. Vâng, và đây là một cái xe mà chạy trên sân golf ạ. Với cái xe chạy trên sân golf này thì với một ngày mà nó chạy trong tầm khoảng 15 cây thì nó có thể chạy trong một cái thời gian rất là dài ạ. This is a solar on it, and there is an ASPP motor in it. Và đây là trên cái xe này thì các anh chị có thể nhìn thấy là ở trên mái của nó là nó có cái tấm phim năng lượng mặt trời, và trong gầm xe thì nó có chạy motor của ASPP ạ. Right, and this is similar. It's a solar edition of golf carts. Và đây là một cái phiên bản xe khác của xe chạy trên sân golf ạ. And we also have this minivan that installed on top of it is all solar. We did a test for 30 days, running 20 kilometers a day, and no plug-in for charging. By sunshine, it is sufficient to run for 30 days. Và đây là cái mô hình, đây là cái xe tải nhỏ của chúng tôi ạ. Chúng tôi đã cho cái xe tải nhỏ này chạy tầm khoảng 20 cây một ngày và chạy trong tầm khoảng 30 ngày mà không cần phải sạc ạ. And these are all those cars we have done. Và đây là tất cả những cái mẫu xe mà chúng tôi đã cho thử nghiệm và đã bán trên thị trường và sử dụng cái năng lượng mặt trời ạ. And this is also we have done for truck. This is not for charging, but this solar on the top of this truck keep the food in this tank cold forever. Vâng, sau đây là cái mẫu xe tải mà chúng tôi có sử dụng năng lượng mặt trời. Nhưng mà cái mẫu xe tải này nó hơi khác các cái xe khác, các xe thông thường khác ạ. Các xe thông thường khác thì ở phía trên mái của nó là nó có sử dụng các cái tấm pin năng lượng mặt trời để nó chuyển thành điện
để cho xe nó chạy, nhưng mà đối với cái xe tải này thì cái năng lượng mặt trời nó chuyển để nó làm lạnh cái xe cái xe tải, cái xe container này ạ. Tại vì xe này là xe bảo quản đông ấy ạ. And this is the boat we have done. It does not need to plug in forever in Thailand, floating market. Vâng, đây là cái con thuyền mà nó sử dụng cái năng lượng mặt trời, không cần cái năng lượng mặt trời mà với cái quy trình hoạt động là không cần phải sạc tại chợ nổi tại Thái Lan ạ. This is how we store it. You can see this is like a paper. The solar is like a paper. Vâng, và đây thì chúng ta có thể thấy là trên mái á, là cái tấm pin năng lượng mặt trời, và cái tấm này nó gọi là tấm phim ạ. Cái lý do nó gọi là tấm phim năng lượng mặt trời bởi vì nó rất là mỏng. Right. And we're working with ASPP on tuk-tuk in Thailand and also in India. Và chúng tôi thì cũng đang là đối tác của ASPP để sản xuất, lắp đặt thêm các cái tấm pin năng lượng mặt trời cũng như là sử dụng motor của ASPP để chạy cho các cái xe lam nó người ta ở Ấn Độ và ở Thái Lan người ta hay gọi là xe túc túc ấy ạ. Basically, this shows how we calculate the data for how much power is generated every day by sunshine and how much power is stayed in the battery. So people can use their APP on their cell phone to know how the battery is going and how much sunshine is enough for it to go out to work. Và chúng tôi cũng có cái hệ thống để chúng tôi có thể đo được cái nguồn điện mà cái nguồn điện mà xe có đấy ạ. Thì các anh chị có thể tải cái ứng dụng về và chúng ta sẽ đo được, nó như là xăng ấy, như là chúng ta xem hiển thị xăng ấy ạ. Thì chúng ta sẽ biết được là cái lượng điện của chúng ta đang có là bao nhiêu và chúng ta đang sạc từ cái mặt trời, cái năng lượng mặt trời chúng ta đang sạc là bao nhiêu ạ. Right. And we have sent out golf carts with solar to Thailand, to Brazil, and to Dominican Republic, and all have seen very good result of never plug in under regular working conditions. Vâng, và những cái xe chạy trên sân golf này thì chúng tôi cũng đã thử nghiệm tại rất là nhiều nơi, ví dụ như Thái Lan, và cái kết quả thì cũng rất là khả quan ạ. And also, solar can help the battery to preserve its life because you have the solar charging to the battery. The battery's lifespan is longer than regular. Vâng, và khi mà chúng ta chạy bằng cái năng lượng mặt trời ấy thì nó cũng giúp cho các cái tấm pin của chúng ta tức là có cái tuổi thọ nó dài hơn ấy ạ. And of course, it saves the environment by reducing the carbon, and there is no danger for you and your kids to charge on the wall. Vâng, và tiếp theo nữa là chúng ta sẽ thấy là khi mà chúng ta có các cái phương tiện giao thông mà nó chạy bằng năng lượng mặt trời như thế này thì nó rất là bảo vệ môi trường. Mà nói thật là như thành phố của chúng ta bây giờ đang gặp vấn đề về ô nhiễm môi trường đúng không ạ? Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta không cần phải lo lắng về cái việc sạc. Đặc biệt là khi sạc mặc nhà có trẻ nhỏ đúng không? Cũng nguy hiểm đúng không ạ? Right. So basically, this is our system is going. You have a thin film solar on the top of the car, and then you have the monitor, and then BMS, and then the lithium battery. And this is the system can power and charging the car while it is running. Vâng, thì trên đây nó là cái biểu đồ về cái cơ chế hoạt động của xe của chúng tôi ạ. Thứ nhất là ở trên mái của cái phương tiện giao thông thì chúng tôi sẽ có các cái tấm phim năng lượng mặt trời mỏng ạ. Sau đó thì chúng tôi có cái bộ điều khiển trong đấy thì chúng tôi có các cái motor đấy ạ. Và chúng tôi sẽ có cái bộ tùy chỉnh sau đó, và chúng tôi cũng có cả pin lithium nữa. And we also have a software called SolarFact that you can check your APP and on those solar powers. Và chúng tôi cũng có cái phần mềm Solar Pan. Cái phần mềm này thì cũng sẽ có thể giúp cho quý vị anh chị có thể xem được xem là cái lượng điện mà mình đang có là bao nhiêu ạ, và cái lượng năng lượng mặt trời mà chúng ta đang sạc vào là như thế nào ạ. And then what we are now working with ASPP is called Green Water Initiative. Basically, we want to change all those diesel boats in a community in Thailand, in Southeast Asia, and change all of them from diesel into solar and electric powered. Hiện tại thì chúng tôi đang làm việc với đối tác của chúng tôi là ASPP trong một cái dự án nó gọi là sáng kiến nguồn nước xanh. Sáng kiến nguồn nước xanh là gì? Đó là chúng tôi có cái xu hướng là sẽ thay thế, trong tương lai sẽ thay thế tất cả những cái con thuyền ở Thái Lan chạy trên chợ nổi ạ. Sẽ chạy bằng năng lượng mặt trời. Và ngoài Thái Lan ra thì sẽ hướng đến cái khu vực Đông Nam Á. Tất cả những cái con thuyền chạy trong khu vực này sẽ đều có các cái tấm pin năng lượng mặt trời này ạ. And we believe such a change will change the air quality and water quality and noise quality of this community and attracting more people to tour, to visit this area.
Và chúng tôi tin tưởng rằng với cái công nghệ của chúng tôi ấy, thì chúng tôi có thể cải thiện được cái chất lượng không khí, chất lượng nước và cũng như là giảm cái ô nhiễm tiếng ồn cho cái khu vực đó. Và hy vọng là đối với những cái sáng kiến như thế này thì chúng tôi cũng có thể thu hút thêm được nhiều khách du lịch đến những cái khu vực này ở Thái Lan ạ. And then, well, after this, we saw that the Prime Minister of Thailand was visiting this boat and see how this boat can change his country total. Vâng, và sau đây thì chúng tôi cũng có, đây là cái hình ảnh của Thủ tướng Thái Lan đã đến tham dự vào cái dự án của chúng tôi, đó là dự tả án những cái con tàu xanh ạ. Right. And we expect to see that after changing all those boats from diesel, which is noisy and polluting, into electronic ones, and people will see this community more welcoming and more people are willing to stay on those floating market. Vâng, và chúng tôi hy vọng là khi mà chúng tôi đạt được cái mục tiêu là chúng tôi có thể thay thế tất cả những cái con tàu mà chạy bằng dầu diesel chạy bằng điện đấy ạ, thì chúng tôi sẽ giảm được tiếng ồn, giảm được ô nhiễm và sẽ thu hút được nhiều khách du lịch đến những cái khu vực như thế này hơn và cũng có thể tăng cường sinh kế cho người dân ạ. And the second project we're working with ASPP is on those minivans. We're trying to introduce these minivans to the Chinese market. We believe this is what the Chinese family will need for their second cars. Vâng, và sau đây là cái dự án tiếp theo mà chúng tôi đang làm với ASPP, đó là cái dự án giới thiệu cái xe tải nhỏ. Cái xe tải nhỏ này thì chúng tôi nghĩ đó là cũng rất là thiết thực ở cái thị trường Trung Quốc, bởi vì nếu mà ở thị trường Trung Quốc thường là người ta mỗi một hộ gia đình người ta sẽ có một cái xe ô tô, và ngoài ra thì có thể là nếu mà gia đình đông người thì người ta lại sẽ có cái nhu cầu thêm mua một cái xe thứ hai, thì một cái xe như thế này thì nó rất là tiện lợi ạ. Again, with solar on top of it, and in the future on more areas. And ASPP is a highly efficient motor. We can keep this car running forever. Vâng, và với cái xe tải nhỏ này á, thì chúng ta sẽ có cái tấm phim năng lượng mặt trời mỏng ở trên mái, và cái motor của ASPP hoạt động rất là hiệu quả, nó có thể chuyển hóa năng lượng mặt trời sang điện cực kỳ hiệu quả. Do đó là cái xe này có thể chạy được một cái thời gian rất là dài ạ. A Japanese call them K-car. There are more than 1 million such cars running in Japan. Ở Nhật Bản thì người ta gọi cái xe này gọi là K-car. Cái phiên bản xe K-car này thì ở Nhật Bản thì đã có tầm khoảng 1 triệu xe đã được lưu thông rồi ạ. And then more than 80 people in China or Japan do not drive over 30 kilometers a day on average. Vâng, và cũng có rất là nhiều người dân ở cái khu vực sống ở cái khu vực thành thị ở Nhật Bản và ở Trung Quốc thì người ta không cần phải lái xa hơn 20 cây một ngày ạ, một ngày. So people will want to have a car like this, can take their family to where they want to go and never think about charging on the wall. Vậy với những gia đình mà có cái xe tải nhỏ như thế này ạ, thì họ có thể đưa gia đình đến những nơi mà họ muốn ở trong thành phố mà không cần phải nghĩ đến cái việc là sạc. And there's a huge market for this because of the aging problem and also the convenience and also polluting and also encouragement of the EV. Vâng, vậy tại sao chúng ta lại phải chọn cái xe này ạ? Cái xe này sẽ là xe của tương lai. Thứ nhất là nó rất là tiện, và cái thứ hai là nó bảo vệ môi trường ạ. Và cũng có nhiều cái tính năng về công nghệ mới, nó chính là cái dòng xe của tương lai ạ. Right. And then we are thinking about the budget for these two projects will be about 10 million US dollars, and we're raising them and we hope to have your participation as well. Vậy chúng tôi sẽ có cái gọi vốn vòng 1 là tầm khoảng 10 triệu USD ạ. Và chúng tôi hy vọng rằng là sau khi mà chúng tôi giới thiệu cái dự án của chúng tôi, anh chị nắm được thì cũng mong nhận được cái sự ủng hộ của anh chị ạ. Alright, thank you very much. And then looking forward to meeting with you again. Cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn quý vị anh chị đã lắng nghe ạ.